Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống, mời các bạn cùng nghe. Truyện ngắn 236 tia sáng mùa đông của Elsa, khám phá chủ đề về hạnh phúc đích thực, trong một ngôi làng nhỏ hẻo lánh ở vùng Đa La Rang, Thụy Điển, nơi những ngôi nhà gỗ màu đỏ ẩn mình giữa rừng cây phủ tuyết trắng và hồ nước đóng băng lấp lánh dưới ánh nắng mặt trời mùa đông yếu ớt, có một người phụ nữ tên là Elsa. Elsa sống một cuộc đời giản dị, làm việc tại xưởng dệt vải truyền thống của gia đình. Mùa đông ở đây kéo dài, với những ngày ngắn ngủi và đêm dài thăm thẳm, dễ khiến con người rơi vào sự u uất. Nhiều người dân làng đã quen với việc chờ đợi hạnh phúc đến một cách thụ động. Như chờ đợi mùa xuân đến sau những tháng ngày băng giá, Elsa cũng từng cảm thấy như vậy. Cô chờ đợi những ngày nắng ấm hơn, những sự kiện vui vẻ. Nhưng một ngày nọ, cô đọc được một câu nói khiến cô suy nghĩ rất nhiều, vậy hạnh phúc không phải là điều có sẵn. Nó đến từ hành động của bạn. Cô bắt đầu nhìn nhận cuộc sống theo một cách khác. Cô nhận ra rằng mình không thể chỉ chờ đợi ánh sáng, cô phải tạo ra nó. Elsa quyết định hành động. Vào một buổi sáng mùa đông lạnh giá, khi hầu hết mọi người còn đang cuộn mình trong chăn ấm, Elsa thức dậy sớm. Cô không đi làm như thường lệ mà bắt đầu dọn dẹp và trang trí lại xưởng dệt của mình. Cô dùng những cuộn len thừa để đan những tấm thảm nhỏ đầy màu sắc, treo những chiếc đèn lồng ấm áp lên trần nhà và đặt những chậu cây xanh nhỏ trên bậu cửa sổ. Cô muốn biến không gian làm việc của mình thành một nơi tràn đầy năng lượng tích cực. Những người dân làng nhìn cô với vẻ tò mò. Elsa đang làm gì vậy? Họ tự hỏi. Mùa đông lạnh lẽo thế này mà cô ấy lại bận rộn như vậy. Nhưng Elsa không để ý, cô tiếp tục hành động. Cô bắt đầu mời những người hàng xóm đến xưởng của mình vào buổi tối, không phải để làm việc mà để cùng nhau uống trà, đan len và kể chuyện. Cô dạy những đứa trẻ cách dệt những chiếc khăn choàng ấm áp. Cô tổ chức một buổi biểu diễn nhỏ với những bài hát dân gian Thụy Điển, nơi mọi người cùng nhau ca hát và nhảy múa. Cô bắt đầu làm những chiếc bánh quế thơm lừng và mang đến chia sẻ với những người hàng xóm lớn tuổi, những người thường cảm thấy cô đơn trong mùa đông. Mỗi hành động của Elsa, dù nhỏ bé, đều là một nỗ lực để tạo ra hạnh phúc. Cô không chờ đợi niềm vui đến gõ cửa, cô tự mình mở cánh cửa đó. Cô không chờ đợi ánh sáng mặt trời, cô tự mình thắp lên những ngọn đèn. Cô không chờ đợi sự ấm áp, cô tự mình lan tỏa nó. Dần dần, điều kỳ diệu đã xảy ra. Xưởng dệt của Elsa trở thành một trung tâm của sự ấm áp và niềm vui. Những tiếng cười và những câu chuyện bắt đầu lấp đầy không khí lạnh lẽo. Những người dân làng, những người từng ủ rũ trong bóng tối, bắt đầu cảm thấy tinh thần phấn chấn hơn. Họ học theo cách của Elsa, bắt đầu chủ động tham gia vào các hoạt động cộng đồng, tổ chức những buổi họp mặt và chia sẻ niềm vui với nhau. Mùa đông vẫn lạnh giá, nhưng không khí trong làng đã ấm lên rất nhiều. Mọi người nhận ra rằng hạnh phúc không phải là một điều bí ẩn mà họ phải tìm kiếm ở đâu đó xa xôi hay chờ đợi một cách bị động. Hạnh phúc đến từ chính những hành động của họ, từ việc giúp đỡ người khác, từ việc tạo ra những khoảnh khắc vui vẻ, từ việc kết nối với nhau. Elsa, người phụ nữ từng chờ đợi hạnh phúc, giờ đây là người lan tỏa nó. Cô đã chứng minh rằng hạnh phúc không phải là một món quà được ban tặng, mà là một điều chúng ta phải tự mình tạo ra thông qua những hành động của mình, dù lớn hay nhỏ. Ánh sáng mùa đông không chỉ đến từ mặt trời, nó còn đến từ trái tim và hành động của mỗi người. Bài học rút ra, câu chuyện về ánh sáng mùa đông của Elsa minh họa sâu sắc chủ đề, vì hạnh phúc không phải là điều có sẵn. Nó đến từ hành động của bạn. Bài học chính ở đây là hạnh phúc không phải là một trạng thái thụ động mà chúng ta chờ đợi, mà là một kết quả của những hành động có chủ đích, tích cực mà chúng ta thực hiện trong cuộc sống. Elsa đã không chấp nhận sự ảm đạm của mùa đông hay thái độ chờ đợi hạnh phúc của mọi người. Cô ấy đã chủ động tạo ra hạnh phúc bằng cách trang trí xưởng, mời gọi mọi người đến, tổ chức các hoạt động và chia sẻ lòng tốt. Chính những hành động này đã mang lại niềm vui cho cô ấy và cho cả cộng đồng. Những bài học truyền cảm hứng là: chủ động tìm kiếm hạnh phúc, đừng ngồi chờ đợi hạnh phúc đến với bạn. Hãy tạo ra nó bằng cách hành động, dù là những hành động nhỏ bé. Hạnh phúc đến từ việc cho đi và kết nối, giúp đỡ người khác, chia sẻ niềm vui và xây dựng các mối quan hệ tích cực là những cách mạnh mẽ để tạo ra hạnh phúc cho bản thân và những người xung quanh. Tạo ra môi trường tích cực, môi trường xung quanh có ảnh hưởng lớn đến tâm trạng của chúng ta. Hãy chủ động tạo ra một không gian sống và làm việc tràn đầy năng lượng tích cực. Sức mạnh của những hành động nhỏ, ngay cả những hành động tử tế, sáng tạo hay kết nối nhỏ bé cũng có thể tích lũy và tạo ra tác động lớn đến hạnh phúc tổng thể. Hạnh phúc là một quá trình,
không phải đích đến, nó là kết quả của một chuỗi những hành động liên tục, chứ không phải một điều gì đó bạn đạt được một lần và mãi mãi. Truyện ngắn 237 Vườn cam của Isabella khám phá sức mạnh của cách chúng ta phản ứng trước những biến cố trong cuộc sống. Trong một ngôi làng nhỏ ven biển ở vùng Calabria, miền nam nước Ý, nơi những cây cam trĩu quả vàng ươm dưới ánh nắng địa trung hải rực rỡ và tiếng sóng vỗ rì rào vào những vách đá, có một người phụ nữ tên là Isabella. Isabella không có nhiều của cải vật chất, nhưng cô sở hữu một vườn cam nhỏ được thừa kế từ ông bà. Vườn cam ấy là cả cuộc đời cô, là nơi cô tìm thấy niềm vui và sự bình yên. Cuộc sống của Isabella không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Cô đã đối mặt với nhiều khó khăn, từ mất mùa đến những cơn bão dữ dội. Nhưng bất kể điều gì xảy ra, Isabella luôn giữ vững một niềm tin. Cuộc sống là 10% những gì xảy ra với bạn và 90% cách bạn phản ứng lại. Cô không để những biến cố bên ngoài định nghĩa mình. Cô tin rằng sức mạnh thực sự nằm ở cách cô đối mặt với chúng. Một năm nọ, một dịch bệnh bất ngờ ập đến, tàn phá những vườn cam khắp vùng Calabria. Những cây cam của Isabella, vốn là nguồn sống duy nhất của cô, cũng không tránh khỏi. Lá vàng úa, quả rụng đầy đất, và chẳng bao lâu sau, cả vườn cam tưởng chừng như sắp chết. Nỗi sợ hãi và tuyệt vọng bao trùm khắp làng. Nhiều người nông dân bỏ vườn, tìm kiếm một cuộc sống khác. Họ than thở về số phận nghiệt ngã và đổ lỗi cho mọi thứ xung quanh. Isabella cũng cảm thấy đau khổ, nhưng thay vì than vãn hay bỏ cuộc, cô lại chọn cách khác. Cô không thể thay đổi việc dịch bệnh đã đến, nhưng cô có thể thay đổi cách mình phản ứng lại. Cô nhớ lại lời bà nội cô từng nói, đừng than khóc vì những gì đã mất, mà hãy tìm cách làm cho những gì còn lại nở hoa. Mỗi buổi sáng, trong khi những người khác vẫn còn chìm trong u uất, Isabella thức dậy sớm. Cô không ngồi khóc mà bắt đầu chăm sóc những cây cam bệnh tật của mình. Cô cắt bỏ những cành lá khô héo, bón phân cẩn thận cho đất và tưới nước cho từng gốc cây bằng cả tình yêu thương. Hàng xóm nhìn cô, lắc đầu ngao ngán. Cô ấy điên rồi, họ nói, vườn cam đã hết hy vọng. Nhưng Isabella không để những lời nói đó làm cô nản lòng. Cô tiếp tục hành động. Cô dành hàng giờ nghiên cứu sách vở cổ về cây cam, tìm kiếm những phương pháp chữa trị dân gian và thử nghiệm những loại thảo mộc khác nhau. Cô không ngừng hy vọng, không ngừng tin tưởng vào khả năng hồi sinh của vườn cam. Chậm rãi, từng chút một, điều kỳ diệu đã xảy ra. Những cây cam của Isabella bắt đầu có dấu hiệu phục hồi. Những chồi non xanh tươi xuất hiện, rồi những bông hoa nhỏ trắng muốt bắt đầu nở rộ, tỏa hương thơm dịu mát. Cuối cùng, những trái cam nhỏ xíu hình thành và lớn dần, vàng ươm trở lại. Vườn cam của Isabella không chỉ hồi sinh mà còn trở nên tươi tốt hơn bao giờ hết, như một minh chứng cho sức mạnh của sự kiên cường và thái độ tích cực. Người dân làng, những người từng bỏ cuộc, giờ đây đến chiêm ngưỡng vườn cam của cô với ánh mắt đầy thán phục. Họ không còn than vãn nữa mà học hỏi từ Isabella. Họ nhận ra rằng không phải số phận đã quyết định cuộc sống của họ, mà chính là cách họ đối mặt với số phận đó. Isabella đã chứng minh rằng không phải những gì xảy ra với chúng ta định nghĩa chúng ta, mà chính là cách chúng ta chọn để phản ứng lại. Dịch bệnh đã tàn phá vườn cam của cô, nhưng cách cô phản ứng với sự kiên trì, hy vọng và lòng tin đã biến bi kịch thành một chiến thắng và trở thành nguồn cảm hứng cho cả cộng đồng. Vườn cam của Isabella không chỉ là nơi trồng trọt, nó là một biểu tượng của hy vọng và sức mạnh của tinh thần con người. Bài học rút ra, câu chuyện về vườn cam của Isabella minh họa sâu sắc chủ đề, cuộc sống là 10% những gì xảy ra với bạn và 90% cách bạn phản ứng lại. Bài học chính ở đây là chúng ta không thể kiểm soát tất cả những gì xảy ra trong cuộc sống, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát cách mình phản ứng lại với những biến cố đó. Chính thái độ và hành động của chúng ta sẽ quyết định kết quả và trải nghiệm của chúng ta. Isabella đã đối mặt với một thảm họa, dịch bệnh cam, nhưng thay vì tuyệt vọng, cô đã chọn phản ứng bằng sự kiên trì, nỗ lực và niềm tin. Chính sự lựa chọn đó đã giúp cô không chỉ vượt qua nghịch cảnh mà còn biến nó thành một câu chuyện thành công, truyền cảm hứng. Những bài học truyền cảm hứng là sức mạnh của thái độ của bạn đối với một tình huống có thể thay đổi hoàn toàn kết quả của nó. Một thái độ tích cực và chủ động có thể biến thách thức thành cơ hội. Kiểm soát những gì bạn có thể kiểm soát. Chúng ta không thể kiểm soát mọi thứ xảy ra với mình,
nhưng chúng ta luôn có thể kiểm soát suy nghĩ, cảm xúc và hành động của mình. Kiên cường trước nghịch cảnh, thay vì bỏ cuộc khi đối mặt với khó khăn, hãy tìm kiếm sức mạnh bên trong để tiếp tục chiến đấu và tìm giải pháp. Thành công từ sự phản ứng. Những người thành công không phải là những người không bao giờ gặp vấn đề, mà là những người có khả năng phản ứng lại vấn đề một cách hiệu quả và xây dựng. Truyền cảm hứng cho người khác. Cách chúng ta phản ứng với những thách thức không chỉ định hình cuộc sống của chúng ta mà còn có thể trở thành nguồn cảm hứng mạnh mẽ cho những người xung quanh. Truyện ngắn 238 Cỗ máy của giáo sư Smith, khám phá mối quan hệ giữa công nghệ và con người, đề cao vai trò quyết định của con người trong việc định hình cách sử dụng công nghệ. Trong một thị trấn nhỏ cổ kính Nessel trong rừng đen của Đức, nơi những ngôi nhà gỗ truyền thống đứng vững chãi giữa những cây thông cao vút và không khí luôn phảng phất mùi gỗ thông và kỷ luật, có một vị giáo sư già tên là Kurt Smith. Giáo sư Smith không phải là một người lãng mạn hay nghệ sĩ. Ông là một nhà khoa học tài năng, một kỹ sư lỗi lạc, dành cả đời mình cho việc chế tạo những cỗ máy phức tạp và chính xác. Đối với ông, mỗi chiếc bánh răng, mỗi mạch điện đều có một mục đích và việc kết nối chúng lại là một nghệ thuật. Tuy nhiên, giáo sư Smith không chỉ nhìn vào những cỗ máy, ông nhìn vào tác động của chúng. Ông luôn tâm niệm rằng công nghệ là công cụ, nhưng con người mới là người quyết định cách sử dụng nó. Ông tin rằng trách nhiệm của người sáng tạo không dừng lại ở việc tạo ra, mà còn ở việc đảm bảo rằng phát minh của họ phục vụ mục đích tốt đẹp. Một ngày nọ, một công ty công nghệ lớn từ thành phố đã tiếp cận giáo sư Smith. Họ muốn ông chế tạo một hệ thống tự động hoàn toàn để quản lý và tối ưu hóa việc khai thác gỗ trong rừng đen. Hệ thống này hứa hẹn sẽ tăng năng suất gấp 10 lần và loại bỏ gần như hoàn toàn yếu tố con người. Công ty hứa hẹn sẽ mang lại cho ông một khoản thù lao khổng lồ và danh tiếng lẫy lừng. Giáo sư Smith cảm thấy hứng thú với thử thách kỹ thuật này. Ông dành nhiều tháng trời trong phòng thí nghiệm của mình, bao quanh bởi những bản vẽ, bi mạch và tiếng kêu lách cách của kim loại. Ông đã tạo ra một hệ thống máy móc phức tạp, hiệu quả đến kinh ngạc, có thể tự động xác định cây cần chặt, vận chuyển gỗ và thậm chí là trồng cây mới. Về mặt công nghệ, đó là một kiệt tác. Tuy nhiên, khi cỗ máy gần hoàn thành, giáo sư Smith lại cảm thấy một sự lo lắng. Ông nhìn ra ngoài cửa sổ, thấy những người thợ rừng địa phương, những người đã dành cả đời mình gắn bó với rừng đen. Họ không chỉ là những người khai thác gỗ, họ là những người canh giữ rừng, những người hiểu được sự cân bằng tinh tế của hệ sinh thái, những người truyền lại kiến thức từ thế hệ này sang thế hệ khác. Cỗ máy của ông sẽ tước đi sinh kế của họ và phá vỡ mối liên kết sâu sắc giữa con người và thiên nhiên. Giáo sư Smith đối mặt với một thử thách. Ông có thể hoàn thành hợp đồng, nhận tiền và danh tiếng, nhưng ông sẽ phải đối mặt với hậu quả đạo đức. Ông nhớ lại lời mình đã luôn tâm niệm, công nghệ là công cụ, nhưng con người mới là người quyết định cách sử dụng nó. Ông đã đưa ra một quyết định táo bạo. Thay vì chế tạo một hệ thống tự động hoàn toàn, ông đã điều chỉnh thiết kế của mình. Ông biến cỗ máy của mình thành một công cụ hỗ trợ, một người bạn đồng hành chứ không phải là một người thay thế. Ông giữ lại chức năng xác định cây cần chặt và vận chuyển gỗ hiệu quả, nhưng ông loại bỏ hoàn toàn phần tự động hóa việc chặt cây và trồng cây. Thay vào đó, ông thiết kế cỗ máy để nó cung cấp dữ liệu chính xác về sức khỏe của cây, tốc độ tăng trưởng và các khu vực cần bảo tồn, giúp những người thợ rừng đưa ra quyết định tốt hơn. Khi ông trình bày phiên bản cuối cùng cho công ty công nghệ, họ đã thất vọng. Giáo sư, họ nói, đây không phải là những gì chúng tôi yêu cầu. Nó vẫn cần con người. Giáo sư Smith mỉm cười. Đúng vậy, ông nói, bởi vì rừng đen không chỉ là gỗ. Nó là một di sản, và công nghệ của tôi sẽ giúp con người bảo vệ di sản đó, thay vì phá hủy nó. Cỗ máy này không phải để thay thế, mà để nâng cao khả năng của con người. Công ty cuối cùng đã miễn cưỡng chấp nhận, và điều kỳ diệu đã xảy ra. Những người thợ rừng, thay vì bị mất việc, giờ đây trở nên hiệu quả hơn, thông minh hơn và có khả năng bảo vệ rừng tốt hơn. Họ sử dụng công nghệ của giáo sư Smith để thu thập dữ liệu, đưa ra quyết định bền vững và đảm bảo rằng rừng đen sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ cho các thế hệ tương lai. Giáo sư Smith không nhận được khoản thù lao khổng lồ hay danh tiếng quốc tế như ông có thể có. Nhưng ông có được một thứ quý giá hơn nhiều, sự tôn trọng của cộng đồng và sự bình yên trong tâm hồn. Ông đã chứng minh rằng công nghệ không phải là một thực thể vô tri vô giác, mà là một công cụ mạnh mẽ, được định hình bởi ý chí và đạo đức của con người. Trong tay những người có trách nhiệm, công nghệ có thể trở thành một lực lượng tốt đẹp để phục vụ con người và bảo vệ thế giới.
Truyện ngắn 239 đề cao giá trị của sự chia sẻ và tinh thần cộng đồng trong một xã hội hiện đại và đa văn hóa, cùng với một bài học ý nghĩa. Hương vị của chợ đêm, ở một khu chung cư cao tầng sầm uất tại Singapore, nơi ánh đèn neon rực rỡ và tiếng ồn đô thị không bao giờ ngớt, có một bà lão tên là Minly. Bà sống trong một căn hộ nhỏ gọn, sạch sẽ và dành cả đời mình để nấu những món ăn truyền thống gia đình. Bà không giàu có về vật chất, chỉ sở hữu một căn hộ khiêm tốn và một vài công thức nấu ăn cổ truyền được truyền lại qua nhiều thế hệ. Bà thường mang những món bánh và món ăn nhẹ tự làm đến khu chợ đêm địa phương để bán, kiếm thêm chút tiền và giữ cho mình bận rộn. Minly luôn tin tưởng vào một triết lý sống đơn giản nhưng sâu sắc. Con người không phải là những gì họ có, mà là những gì họ chia sẻ. Cô tin rằng giá trị thực sự của một người không nằm ở tài sản tích lũy, mà ở những gì họ đóng góp và chia sẻ với cộng đồng. Bà không bao giờ giữ bí quyết riêng cho mình, luôn sẵn lòng chia sẻ công thức và kinh nghiệm nấu nướng với bất kỳ ai hỏi. Một năm nọ, khu chợ đêm truyền thống nơi Minly bán hàng đứng trước nguy cơ bị đóng cửa để nhường chỗ cho một khu trung tâm mua sắm hiện đại. Tin tức này khiến nhiều người bán hàng và cư dân trong khu vực lo lắng, vì chợ đêm không chỉ là nơi kiếm sống mà còn là trung tâm văn hóa, nơi mọi người gặp gỡ, trò chuyện và chia sẻ những câu chuyện. Nhiều người cảm thấy bất lực, than thở về sự thay đổi không thể tránh khỏi. Minly cũng buồn, nhưng bà không bỏ cuộc. Thay vì ngồi chờ đợi số phận, bà lại chọn cách hành động dựa trên niềm tin của mình. Bà biết rằng mình không có quyền lực hay tiền bạc để ngăn cản dự án, nhưng bà có thể chia sẻ những gì mình có, tình yêu thương và sự kết nối mà chợ đêm đã mang lại. Bà nảy ra một ý tưởng. Bà không chỉ nấu những món ăn để bán nữa. Mỗi tối, bà bắt đầu làm thêm những phần thức ăn nhỏ, miễn phí, và mời những người bán hàng khác và cư dân trong khu chợ đến quầy hàng của mình. Bà chia sẻ những câu chuyện về nguồn gốc của món ăn, về những kỷ niệm đẹp ở chợ đêm, và về cách những người bán hàng đã giúp đỡ nhau trong nhiều năm qua. Bà bắt đầu tổ chức những buổi nấu ăn nhỏ ngay tại quầy của mình, mời mọi người đến cùng học cách làm những món ăn truyền thống. Ban đầu, mọi người ngạc nhiên. Minly đang làm gì vậy? Thì họ tự hỏi. Bà ấy đang cho không những thứ mình làm ra, nhưng dần dần, điều kỳ diệu đã xảy ra. Tiếng cười và những câu chuyện bắt đầu lấp đầy khu chợ. Những người bán hàng khác, vốn chỉ tập trung vào việc bán hàng của mình, bắt đầu noi gương Minly. Họ chia sẻ công thức nấu ăn, chia sẻ kinh nghiệm kinh doanh, và thậm chí là chia sẻ nguyên liệu cho nhau. Khu chợ đêm không chỉ là nơi mua bán nữa, nó trở thành một cộng đồng mạnh mẽ, nơi mọi người gắn kết và hỗ trợ lẫn nhau. Khi các nhà phát triển đến để khảo sát khu vực, họ ngạc nhiên. Họ thấy một khu chợ đêm không chỉ tấp nập khách hàng mà còn tràn đầy tiếng cười, sự sẻ chia và một tinh thần cộng đồng mạnh mẽ chưa từng thấy. Họ thấy những người bán hàng không cạnh tranh mà lại hợp tác, giúp đỡ nhau. Họ thấy Minly đang dạy một nhóm thanh niên cách làm bánh, và một nghệ sĩ đường phố đang vẽ lại khung cảnh sôi động của chợ. Ấn tượng bởi tinh thần độc đáo này, các nhà phát triển đã thay đổi kế hoạch của mình. Thay vì phá bỏ khu chợ, họ quyết định tích hợp nó vào thiết kế của trung tâm mua sắm mới, tạo ra một không gian chợ đêm hiện đại nhưng vẫn giữ được nét truyền thống và tinh thần cộng đồng. Minly, người phụ nữ nhỏ bé với gánh hàng rong, đã không sử dụng tiền bạc hay quyền lực. Bà đã sử dụng sự sẻ chia của mình để thay đổi một quyết định lớn. Minly không trở thành triệu phú, nhưng bà trở thành một biểu tượng của sự sẻ chia và tình người trong lòng Singapore hiện đại. Bà đã chứng minh rằng giá trị của một con người không nằm ở số tài sản mà họ tích lũy, mà ở những gì họ sẵn lòng chia sẻ để tạo ra một thế giới tốt đẹp hơn cho tất cả mọi người. Bài học rút ra, câu chuyện về hương vị của chợ đêm minh họa sâu sắc chủ đề. Con người không phải là những gì họ có, mà là những gì họ chia sẻ. Bài học chính ở đây là giá trị đích thực của một cá nhân và một cộng đồng không nằm ở sự giàu có về vật chất hay những thành tựu cá nhân, mà ở tinh thần sẻ chia, sự kết nối và những đóng góp mà họ mang lại cho nhau. Minly đã đối mặt với một vấn đề lớn, chợ đêm bị đóng cửa, nhưng thay vì tuyệt vọng hay chỉ nghĩ cho bản thân, bà đã chọn cách hành động bằng sự sẻ chia. Chính hành động này đã không chỉ cứu lấy chợ đêm mà còn biến nó thành một biểu tượng của cộng đồng mạnh mẽ và đầy tình người, chứng minh rằng sự chia sẻ có thể tạo ra giá trị vượt xa những gì vật chất có thể làm được. Những bài học truyền cảm hứng là sức mạnh của sự hào phóng, ngay cả khi bạn có ít, việc chia sẻ những gì mình có, kiến thức, kỹ năng, lòng tốt có thể tạo ra những tác động không ngờ, xây dựng cộng đồng qua sẻ chia,
Sự chia sẻ là nền tảng để xây dựng những mối quan hệ bền vững và một cộng đồng đoàn kết. Hỗ trợ lẫn nhau, giá trị vô hình của tình người, hạnh phúc và ý nghĩa thực sự thường đến từ những kết nối và sự đóng góp mang tính nhân văn, không thể đong đếm bằng tiền bạc, thay đổi từ bên trong, thay vì chờ đợi những giải pháp lớn từ bên ngoài. Đôi khi chính những hành động nhỏ bé của sự sẻ chia từ mỗi cá nhân lại có thể tạo ra sự thay đổi lớn lao. Con người là tài sản quý giá nhất của một xã hội không phải là những tòa nhà cao tầng hay sự giàu có vật chất, mà là những con người biết yêu thương, quan tâm và chia sẻ lẫn nhau. Truyện ngắn 240 khám phá chiều sâu của tình yêu thông qua hành động và sự chăm sóc, cùng với một bài học ý nghĩa. Tìm sách cũ trên phố Baker, trên con phố Baker sầm uất và cổ kính của London, nơi những chiếc taxi đen huyền thoại lướt qua và mùi trà Earl Grey thoảng bay từ những quán trà nhỏ, có một tiệm sách cũ khiêm tốn tên là Gót sách quên lãng. Chủ tiệm là ông Arthur, một người đàn ông lớn tuổi với bộ râu bạc phơ và đôi mắt xanh sâu thẳm ẩn chứa vô vàn câu chuyện. Ông Arthur không điều hành tiệm sách để kiếm lời. Ông làm điều đó vì tình yêu dành cho những cuốn sách và những con người đã từng đọc chúng. Ông Arthur đã trải qua một cuộc đời đầy biến động, nhưng ông luôn tin rằng tình yêu đích thực không phải là những lời nói hoa mỹ hay cảm xúc nhất thời, mà là sự cống hiến và chăm sóc không ngừng nghỉ. Ông thường nhắc nhở bản thân, và đôi khi là những khách hàng trẻ tuổi, lời nói mà ông rất tâm đắc, để tình yêu không phải là một cảm giác, mà là hành động và sự chăm sóc. Đối với ông, tình yêu là việc dành thời gian để sắp xếp lại một cuốn sách cũ, là việc kiên nhẫn lắng nghe câu chuyện của một khách hàng, hay là việc pha một tách trà nóng cho người bạn già. Một mùa đông khắc nghiệt ập đến London. Tuyết rơi dày đặc, phủ trắng mọi con phố, và cái lạnh buốt xương khiến mọi người ngại ra đường. Tiệm sách của ông Arthur trở nên vắng vẻ. Ông không có đủ tiền để sưởi ấm toàn bộ tiệm, và nỗi lo về việc phải đóng cửa bắt đầu đè nặng. Ông cũng cảm thấy cô đơn, vì người bạn đời của ông đã qua đời nhiều năm trước, và ông thường nhớ những buổi chiều hai người cùng nhau đọc sách bên lò sưởi. Trong khi nhiều người than thở về thời tiết và sự khó khăn, ông Arthur lại chọn cách khác. Ông không thể thay đổi thời tiết, nhưng ông có thể thay đổi cách mình phản ứng lại. Ông nhớ lại lời mình đã luôn tâm niệm, để tình yêu là hành động và sự chăm sóc. Mỗi buổi sáng, thay vì ngồi chờ đợi khách hàng, ông Arthur lại thức dậy sớm hơn. Ông bật lò sưởi nhỏ ở góc tiệm, nơi có vài chiếc ghế bọc da cũ kỹ. Ông pha một ấm trà Earl Grey thơm lừng và đặt một vài chiếc bánh quy gừng lên bàn. Ông không mở tiệm để bán sách, ông mở tiệm để tạo ra một không gian ấm cúng, một chỗ nương náu cho bất kỳ ai cần. Những người dân trong khu phố, vốn quen với sự lạnh lẽo và cô đơn của mùa đông, bắt đầu tìm đến Gót sách quên lãng. Họ không đến để mua sách, mà đến để sưởi ấm, để nhâm nhi tách trà nóng và để trò chuyện. Một sinh viên trẻ đến đọc sách giáo trình, một bà lão hàng xóm đến để đan len, một người đàn ông vô gia cư đến để tìm một chút hơi ấm. Ông Arthur không hỏi han nhiều, chỉ mỉm cười và phục vụ trà. Ông chăm sóc họ bằng sự hiện diện của mình, bằng sự ấm áp của không gian và bằng những câu chuyện mà ông sẵn lòng chia sẻ. Tiệm sách của ông Arthur không còn là một nơi mua bán nữa, nó trở thành một trung tâm của sự ấm áp, tình người và sự sẻ chia. Không ai còn cảm thấy cô đơn hay tuyệt vọng nữa. Họ nhận ra rằng tình yêu không phải là những lời nói trống rỗng, mà là những hành động nhỏ bé của sự tử tế và chăm sóc. Khi mùa đông qua đi và ánh nắng mặt trời ấm áp trở lại London, tiệm sách của ông Arthur không chỉ tồn tại mà còn trở nên nổi tiếng hơn bao giờ hết. Khách hàng không chỉ mua sách mà còn tình nguyện giúp đỡ ông sắp xếp lại kệ sách, dọn dẹp tiệm. Họ không trả ơn bằng tiền, mà bằng tình cảm và sự biết ơn sâu sắc. Ông Arthur không trở thành người giàu có, nhưng ông lại có một gia tài lớn hơn nhiều, đó là sự yêu mến, kính trọng từ cả cộng đồng. Ông đã chứng minh rằng tình yêu không phải là một thứ cảm xúc phù phiếm, mà là một sức mạnh hiện hữu thông qua những hành động cụ thể và sự chăm sóc chân thành mà chúng ta dành cho nhau. Gót sách quên lãng của ông Arthur không chỉ là một tiệm sách, nó là một ngôi nhà của tình yêu, được xây dựng bằng những hành động tử tế và sự sẻ chia không ngừng nghỉ. Bài học rút ra, câu chuyện về tiệm sách cũ trên phố Baker minh họa sâu sắc chủ đề, tình yêu không phải là một cảm giác, mà là hành động và sự chăm sóc. Bài học chính ở đây là tình yêu đích thực không chỉ là những lời nói hay cảm xúc thoáng qua, mà nó được thể hiện rõ ràng và mạnh mẽ nhất thông qua những hành động cụ thể, sự quan tâm, chăm sóc và cống hiến không ngừng nghỉ cho người khác. Ông Arthur, khi đối mặt với sự cô đơn và khó khăn của mùa đông, đã không chỉ than vãn mà đã chọn cách hành động bằng tình yêu thương và sự chăm sóc.
Ông đã biến tiệm sách của mình thành một nơi ấm áp, nơi mọi người có thể tìm thấy sự an ủi và kết nối. Chính những hành động này đã mang lại niềm vui cho ông và cho cả cộng đồng, chứng minh rằng tình yêu là một động từ, chứ không phải một danh từ. Những bài học truyền cảm hứng là: tình yêu thể hiện qua hành động, đừng chỉ nói lời yêu thương, hãy thể hiện nó bằng những việc làm cụ thể, dù là nhỏ nhất. Sự chăm sóc là nền tảng của tình yêu. Tình yêu bền vững được xây dựng trên sự quan tâm, thấu hiểu và chăm sóc lẫn nhau trong mọi hoàn cảnh. Vượt lên trên cảm xúc nhất thời, cảm xúc có thể thay đổi, nhưng hành động và sự chăm sóc thể hiện một cam kết sâu sắc hơn, tạo ra giá trị qua sự sẻ chia. Tình yêu không chỉ là cảm xúc cá nhân mà còn là việc tạo ra một môi trường tích cực, ấm áp cho những người xung quanh. Hạnh phúc từ việc cho đi. Khi chúng ta dành thời gian và nỗ lực để chăm sóc người khác, chúng ta cũng tìm thấy niềm vui và ý nghĩa cho chính mình. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.